Trong video này, tôi sẽ giới thiệu cho bạn 3 nguyên tắc và 5 bước cốt lõi trong cuốn sách Nhà đầu tư thông minh của Benjamin Graham. Nhà đầu tư giàu có nhất thế giới Warren Buffett đã nói rằng đây là cuốn sách tốt nhất về tài chính đã từng được viết. Ông đọc nó từ khi mới 19 tuổi và dùng nó như một nền tảng để xây dựng khối tài sản khổng lồ hơn 80 tỷ đô la Mỹ tới năm 2019. Đây là VN Investor, kênh kiến thức về thông tin đầu tư tài chính chứng khoán. Áp dụng các nguyên tắc và suy nghĩ của các tỷ phú chứng khoán, tôi đã quản lý danh mục chứng khoán có hiệu quả vượt trội so với thị trường. Và bây giờ tôi sẽ chia sẻ ngay với bạn những thông tin thú vị này. Hãy đăng ký kênh của VN Investor và xem tiếp nhé! Benjamin Graham cho rằng lạm phát, sự mất giá của đồng tiền là kẻ thù của nhà đầu tư. Và việc của chúng ta là làm thế nào để đầu tư vào các loại tài sản khác nhau với mục tiêu sinh lời cao hơn lạm phát trong một thời gian dài và liên tục. Có 3 lớp tài sản mà nhà đầu tư lựa chọn là cổ phiếu, trái phiếu và tiền mặt. Cổ phiếu là quyền sở hữu của một công ty. Khi bạn sở hữu cổ phiếu, tức là bạn đang sở hữu một phần của công ty đó. Có 2 cách để bạn hưởng lợi nhuận từ việc nắm giữ cổ phiếu này. Thứ nhất, từ cổ tức hàng năm các công ty chia cho các cổ đông. Thứ hai, từ biến động giá của cổ phiếu. Khi giá trị của công ty đó tăng lên, đồng nghĩa với việc giá cổ phiếu của họ cũng sẽ tăng lên. Và khi giá trị của công ty đó sụt giảm, giá cổ phiếu của họ cũng giảm theo tương ứng. Sự tăng giảm này sẽ khiến khoản đầu tư của bạn cũng sẽ tăng lên hoặc giảm đi. Ngoài ra, những yếu tố như kinh tế vĩ mô, chính sách của chính phủ, công nghệ cũng sẽ tác động tới giá của cổ phiếu. Sự biến động khó lường này thường làm nản lòng các nhà đầu tư khi bắt đầu tham gia thị trường. Trong quá trình đầu tư, bạn có thể kiếm được rất nhiều tiền và đồng thời cũng có thể thua lỗ rất nhiều. Còn trong cuốn sách này, Benjamin Graham chỉ cho chúng ta cách để đầu tư thông minh trên thị trường và người học trò Warren Buffett là một trong những học trò xuất sắc nhất. Ông đã tuân thủ phương pháp của Benjamin Graham và trở thành nhà đầu tư giàu có nhất thế giới với tài sản hơn 80 tỷ đô la Mỹ vào năm 2019. Đây là 3 nguyên tắc ông đưa ra để bạn trở thành một nhà đầu tư thông minh và thành công. Nguyên tắc thứ nhất, phân tích chuyên sâu công ty bạn định đầu tư. Một nhà đầu tư thông minh biết phân tích hướng phát triển về lâu dài và nguyên tắc kinh doanh của một công ty, rồi sau đó họ mới cân nhắc có nên mua cổ phần của công ty đó hay không. Giá trị lâu dài của một cổ phiếu phụ thuộc trực tiếp vào công ty đằng sau nó phát triển như thế nào. Vì vậy, trước khi đầu tư, bạn phải tìm hiểu kỹ về khả năng kinh doanh, cấu trúc tài chính, chất lượng quản lý của họ và liệu họ có trả cổ tức một cách đều đặn hay không. Những nhà đầu tư thông minh cần phải biết phân tích cặn kẽ thì mới có thể thu lời một cách chắc chắn và an toàn. Việc phân tích rất khác với việc suy đoán. Bằng cách suy đoán dựa vào sự biến động của thị trường, nhà đầu tư sẽ tập trung vào việc thu lời trong một khoảng thời gian ngắn. Và tất nhiên, việc suy đoán là rất rủi ro vì không ai có thể đoán trước được tương lai cả. Hãy nhìn vào ví dụ sau. Một người nghe ngóng rằng Apple sẽ sớm ra mắt một sản phẩm mới. Tin rằng sản phẩm đó của Apple sẽ trở thành siêu phẩm. Anh ta liền mua rất nhiều cổ phần từ Apple. Nếu anh ta may mắn, sản phẩm đó bán chạy thì anh ta sẽ thu được rất nhiều tiền. Còn nếu sản phẩm không bán được vì những lý do khó đoán như thị hiếu thay đổi, lỗi kỹ thuật bất ngờ thì anh ta sẽ bị lỗ một khoản rất lớn. Benjamin Graham khuyên chúng ta không để bản thân rơi vào cạm bẫy mong muốn thu lời trong một thời gian ngắn bằng phương pháp suy đoán. Thay vào đó, hãy phân tích toàn cảnh bằng cách nghiên cứu lịch sử tài chính của công ty đó, hoạt động kinh doanh và tiềm năng của nó trong tương lai để xem giá trị thực của cổ phiếu nằm ở đâu. Sau đó, họ chờ đợi để mua cổ phiếu khi giá của chúng thấp hơn so với giá trị thực. Các bước trên sẽ cho bạn ý tưởng về việc công ty đó có hoạt động thực sự tốt giống như giá trị của nó trên thị trường hay không. Nếu có một công ty hiện tại chưa nổi tiếng trên thị trường, nghĩa là giá cổ phần sẽ thấp, nhưng lại có những dấu hiệu đầy hứa hẹn như hoạt động kinh doanh đang tăng trưởng mạnh, ban quản trị có năng lực và chính trực, thì sẽ là quyết định khôn ngoan nếu bạn quyết định đầu tư vào đó. Sang nguyên tắc thứ hai, những nhà đầu tư thông minh biết cách tự bảo vệ bản thân khỏi những thua lỗ lớn bằng cách đa dạng hóa các cuộc đầu tư của họ. Đừng bao giờ đổ hết tiền của bạn vào một cổ phiếu nhất định, cho dù nó có vẻ hứa hẹn đến mức nào đi nữa. Hãy thử tưởng tượng bạn sẽ thất vọng đến mức nào nếu biết rằng công ty mà bạn đã đặt hết tiền vào
phải đóng cửa vì dính vào một cuộc điều tra về trốn thuế. Cuộc đầu tư của bạn sẽ sụp đổ hoàn toàn và tất cả tiền bạc của bạn đặt vào nó sẽ tan biến. Bằng cách đa dạng hóa, bạn sẽ bảo đảm được rằng bạn không mất tất cả cùng một lúc. Tốt hơn nữa, bạn nên tuân thủ chiến thuật trung bình hóa chi phí đầu tư. Có nghĩa là bạn sẽ bỏ ra một mức tiền cố định mà bạn dành để đầu tư mỗi tháng hoặc mỗi quý. Rồi đầu tư số tiền đó vào danh mục chứng khoán của bạn, bất chấp giá của chứng khoán đó như thế nào. Khi thị trường sụt giảm trong thị trường con gấu, với một số tiền đầu tư nhất định đó, bạn sẽ mua được nhiều chứng khoán với giá thấp. Còn khi thị trường con bò giá lên, cũng với một số tiền đầu tư nhất định, bạn sẽ mua được ít chứng khoán với giá cao. Về lâu dài, chiến thuật này sẽ giúp bạn có một danh mục chứng khoán có mức giá trung bình so với thị trường. Sang nguyên tắc thứ 3, những nhà đầu tư thông minh biết rằng họ sẽ không thu về một khoản tiền lãi khổng lồ một lúc, mà họ sẽ tập trung thu về lợi nhuận ổn định và an toàn. Nguyên tắc này cũng được Warren Buffett, người học trò tỷ phú của ông, mô tả bằng câu: nguyên tắc số 1 là không để mất tiền. Nguyên tắc thứ 2 là xem lại nguyên tắc số 1. Mục tiêu của một nhà đầu tư thông minh là tạo ra một danh mục đầu tư đáp ứng nhu cầu của họ, chứ không phải là để cố gắng vượt mặt một nhà đầu tư chuyên nghiệp ở phố Wall. Chúng ta sẽ rất khó vượt qua một người sống bằng nghề giao dịch, và chúng ta cũng không nên đặt mục tiêu kiếm tiền một cách nhanh chóng. Ông khuyên những nhà đầu tư không chuyên 5 điều sau đây. Thứ nhất, không tham gia giao dịch hàng ngày vì nó mang lại cực kỳ nhiều rủi ro và yêu cầu kỷ luật cao mà những người không chuyên không thể đáp ứng. Thứ hai, không tham gia các đợt IPO. Các đợt phát hành cổ phần ra công chúng lần đầu thường xuyên bị đẩy giá quá cao so với giá trị thực. Thứ ba, hãy mua khi giá cổ phiếu thấp hơn giá trị của công ty. Những công ty tuyệt vời không hẳn là những khoản đầu tư tuyệt vời nếu bạn mua cổ phiếu với mức giá quá cao. Hãy tìm kiếm những cơ hội để mua một cổ phiếu tốt với giá rẻ khi thị trường hoặc công ty lâm vào khủng hoảng. Thứ tư, các quỹ chỉ số Index Funds là lựa chọn tốt nhất cho các nhà đầu tư không chuyên vì nó mang lại cho họ 3 lợi thế mà trong dài hạn sẽ chiến thắng được thị trường. Thứ nhất, phí quản lý rẻ. Thứ hai, sự đa dạng hóa phù hợp. Thứ ba, quỹ quản lý thụ động, nghĩa là bạn không cần phải quan tâm nhiều tới việc thay đổi danh mục hàng ngày. Thứ năm, luôn luôn có biên an toàn đủ lớn. Đây là khái niệm chủ chốt trong đầu tư. Nó là khoảng chênh giữa giá trị thị trường của chứng khoán và giá trị thực của nó. Cho dù bạn là một người mới bắt đầu đầu tư hay là một người đã có kinh nghiệm, các nguyên tắc của nhà đầu tư thông minh sẽ luôn giúp bạn có được thành công lâu dài trên thị trường. Vậy còn bạn thì sao? Bạn sẽ áp dụng nguyên tắc nào trong 3 nguyên tắc trên? Bạn sẽ áp dụng chiến thuật nào của Benjamin Graham để có một khoản đầu tư ổn định và chắc chắn trong tương lai? Bạn có kế hoạch trở thành một nhà đầu tư chứng khoán chuyên nghiệp với việc giao dịch hàng ngày và các chiến thuật mạo hiểm hơn? Hãy cho tôi biết ý kiến của bạn bằng cách để lại comment nhanh dưới đây. Và nếu bạn thích video này thì hãy like và share để nhận lại được nhiều giá trị hơn nhé.